Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong diễn biến mới nhất của Phàm Nhân Tu Tiên, sự kiện Hàn Lập kết anh đang là chủ đề được thảo luận vô cùng sôi nổi. Vậy bạn có biết khi đột phá Nguyên Anh, sức mạnh của Hàn Lập đáng sợ đến mức nào không? Ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nhé. Sau khi tiến vào cấm địa, nhân lúc các tu sĩ đang giao chiến, Hàn Lập đã thi triển thổ độn thuật, thành công lấy được linh căn của linh nhãn chi thụ cùng phương pháp luyện chế định linh đan và minh thanh linh thủy. Trở về Lạc Vân Tông, Hàn Lập tiếp tục bế quan tu luyện. Ở trong động phủ của mình, hắn miệt mài khổ tu, đột phá đại diện quyết và tu luyện Thanh Nguyên kiếm quyết đến đại viên mãn. Sau nhiều lần thất bại trong quá trình luyện chế cửu khúc linh sâm đan, hắn rốt cuộc cũng thành công. Nguyên liệu lúc này đã hoàn tất, hắn dành 1 tháng để tĩnh tâm, suy ngẫm về cuộc đời và lĩnh ngộ thiên địa chi đạo, đưa trạng thái bản thân lên đến đỉnh điểm. Không lâu sau, thiên địa dị tượng biến sắc trên bầu trời của Lạc Vân Tông, Hàn Lập cuối cùng cũng chính thức đột phá Nguyên Anh kỳ. Vậy các bạn có tò mò khi Hàn Lão Ma kết anh, thực lực của hắn bá đạo đến mức nào không? Hàn Lập với xuất thân là một tán tu, hắn đã phát huy lợi thế này khi kết anh thành công. Sự thiếu ràng buộc từ môn phái hay gia tộc đã giúp hắn tập trung hoàn toàn vào việc tu luyện bản thân, nhờ đó đạt được sức mạnh vượt trội so với các tu sĩ đồng cấp. Đặc biệt, việc tu luyện đại diện quyết đã mang lại cho Hàn Lập một thần thức cực kỳ cường đại. Ngay cả khi ở Nguyên Anh sơ kỳ, thần thức của hắn đã có thể sánh ngang với tu sĩ Nguyên Anh hậu kỳ. Minh chứng rõ nét là trong sự kiện Ngự Linh Tôn truy lùng Hàn Lập và bắt Mộc Linh Anh. Dù cách xa hơn 300 dặm, Hàn Lập vẫn cảm ứng được sự hiện diện của những tu sĩ đang theo dõi và kịp thời ra tay tiêu diệt. Khả năng cảm ứng này thường chỉ xuất hiện ở các tu sĩ Nguyên Anh hậu kỳ trở lên mà thôi. Thêm vào đó, việc luyện thành Minh Thanh Linh Mục càng củng cố năng lực quan sát và nhận diện của Hàn Lập. Thần thông này cho phép hắn nhìn rõ vạn vật, xuyên qua cả những không gian bị đổ vỡ như tại Trụy Ma Cốc và phát hiện các ẩn nặc thuật tinh vi của tu sĩ. Nhờ Minh Thanh Linh Mục, Hàn Lập đã nhiều lần thoát khỏi những đòn chí mạng từ cổ ma, điều mà các tu sĩ khác khó lòng thực hiện và thường phải bỏ mạng. Sau khi tiến giai Nguyên Anh thành công, Hàn Lập đã có thể dễ dàng luyện hóa và sử dụng kiếm lam băng diễm một cách thuần thục. Đây được xem là một trong những sát chiêu của hắn. Khi kết hợp với phong lôi xí để áp đặt địch thủ chấp nhoáng, kiếm lam băng diễm có thể đóng băng đối thủ, thậm chí khiến Nguyên Anh của đối thủ không kịp chạy thoát. Điển hình là trong trận chiến tại Thiên Lan Thảo Nguyên, khi Hàn Lập cùng Nam Lũng Hầu tìm nơi tọa hóa của Thương Khôn Thượng Nhân, hắn đã dùng kiếm lam băng diễm tiêu diệt dễ dàng Mộ Lan Thần Sư và tu sĩ họ Vưu, nên biết rằng tại thời điểm đó cả hai đều là Nguyên Anh sơ kỳ. Không dừng lại ở đó, kiếm lam băng diễm còn được Hàn Lập kết hợp với hàn khí của Lục Dực Xương Công để tạo ra một loại hỏa diễm mới là Tử La Cực Hỏa. Uy lực của Tử La Cực Hỏa mạnh đến mức ngay cả tu sĩ Nguyên Anh hậu kỳ dính phải cũng bị trọng thương. Bên cạnh đó, một trong những thần thông làm nên tên tuổi của Hàn Lập tại nhân giới ở Nguyên Anh kỳ chính là Đại Canh Kiếm Trận. Mặc dù canh tinh cực kỳ quý hiếm, Hàn Lập vẫn cố gắng luyện thành Tiểu Canh Kiếm Trận. Uy lực của kiếm trận này được thể hiện rõ trong trận chiến với tứ trưởng lão Âm La Tông, một tu sĩ Nguyên Anh trung kỳ đỉnh phong, người đã không thể thoát khỏi kiếm trận và cuối cùng vẫn lạc. Tại Trụy Ma Cốc, khi cổ ma với sức mạnh tương đương Nguyên Anh hậu kỳ tu sĩ rơi vào kiếm trận của Hàn Lập, nó suýt chút nữa đã thân tử đạo tiêu. Nếu không phải vì sự bất ổn của không gian trong Trụy Ma Cốc, cổ ma chắc chắn đã trở thành vong hồn dưới thanh trúc phong vân kiếm của Hàn Lập. Về độn thuật, ở thời điểm này, Hàn Lập sở hữu tốc độ hàng đầu nhân giới. Sự kết hợp giữa phong lôi xí và huyết ảnh độn giúp hắn với tu vi Nguyên Anh sơ kỳ có thể thoát khỏi sự truy đuổi của tu sĩ Nguyên Anh hậu kỳ. Minh chứng là trong trận chiến bảo vệ Thiên Nam trước người Mộ Lan, Hàn Lập đã thoát khỏi sự vây hãm của Trọng Thần Sư sau khi giao chiến với Mộ Lan Thánh Nữ, khiến ngay cả Mộ Lan Đại Thần Sư cũng phải thán phục. Chưa hết việc, luyện hóa Mộc Linh Anh thành công đã mang lại cho Hàn Lập một Nguyên Anh thứ hai, tương đương với 2 sinh mạng. Trong khi tu sĩ Nguyên Anh bình thường chỉ có một cơ hội đoạt xá để khôi phục thân thể sau khi Nguyên Anh thoát khỏi hiểm cảnh, Hàn Lập có đến 2 cơ hội, một lợi thế cực kỳ hiếm có. Hơn nữa, sau khi luyện hóa, Nguyên Anh thứ hai này còn được Hàn Lập dùng làm chủ hồn cho Thiên Tuyệt Ma Thi, một thực thể có thực lực tương đương Nguyên Anh sơ kỳ, dùng để đánh lén đối thủ. Một thần thông khác không thể bỏ qua là Hàng Linh Phù. Sau khi tiến cấp Nguyên Anh, Hàn Lập đã chế tạo thành công loại phù bảo cấp cao này từ linh hồn của Giao Long cấp 8. Khi sử dụng, Hàng Linh Phù giúp tăng cường sức mạnh của Hàn Lập từ Nguyên Anh sơ kỳ lên đến đỉnh phong, mặc dù hình dạng khi sử dụng phù bảo có phần kỳ dị. Tổng thể, sức mạnh của Hàn Lập khi đạt đến Nguyên Anh kỳ thực sự vượt trội, với sự kết hợp của thần thức mạnh mẽ, các loại hỏa diễm đặc biệt, kiếm trận uy lực, độ thuật nhanh chóng và lợi thế từ Nguyên Anh thứ hai cùng Hàng Linh Phù, hắn gần như không bị uy hiếp bởi các tu sĩ cùng tiểu cảnh giới hoặc thậm chí cao hơn một tiểu cảnh giới. Tại Thiên Nam, ở thời điểm mới tiến giai Nguyên Anh sơ kỳ, Hàn Lập đã vươn lên đứng trên đỉnh cao, chỉ xếp sau tam đại tu sĩ mà thôi. Liệu đó đã phải là giới hạn của Hàn Lập hay chưa? Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.